Dạ Như Lân xin chào cả nhà. Trước mặt của Như Lân là tập sách Đi qua thời khốn khó, tác giả Bùi Thanh Xuân, nhà xuất bản Hội Nhà Văn. Như Lân xin trích đọc những đoạn trong tập sách này. Và trong khi Như Lân đọc sách thì Như Lân sẽ quay cái cảnh bờ sông Hàn cho cả nhà cùng xem. Như Lân đang đứng ở bên sông Hàn ạ. Có ai hỏi tôi rằng thời gian nào trong đời cảm thấy thú vị nhất? Tôi không ngần ngại trả lời là khi mình và mọi người cùng khốn khổ như nhau. Thú vị bởi vài chục năm sau khi nhìn lại, mình đã được trui rèn, thử thách, đứng vững và đi qua nó. Thú vị bởi mọi người cùng chung sống với nhau bằng tình làng nghĩa xóm, chia sẻ giúp đỡ nhau trong nghèo đói hoạn nạn. Thú vị bởi vì khi thiếu thốn, cái gì cũng thấy giá trị, ăn món gì cũng thấy ngon, xem cuốn phim nào cũng hấp dẫn, đọc tập truyện nào cũng thấy hay. Đã có một thời như vậy, một thời của quá khứ gần nửa thế kỷ trước. Thời gian trôi qua, chúng ta bon chen vật lộn với cuộc sống cơm áo gạo tiền, với công danh địa vị, quên mình già đi lúc nào không hay. Nhớ lại, cứ tưởng chuyện mới vừa hôm qua, tháng trước hay mới một vài năm, hoặc cứ tưởng ngày ấy đã tan biến, hoặc có thể nó chưa bao giờ tồn tại. Thực ra, nó tiềm ẩn sâu trong mỗi con người đã sống qua năm tháng khốn khó, đói nghèo, một thời xa lắc, khó có thể quên. Ngày nay, có cái ăn cái mặc, dư thừa vật chất, ham muốn hưởng thụ là điều đương nhiên. Nhưng dù có no đủ thế nào đi nữa, làm sao quên được những tháng năm nghèo khổ. Nó luôn ẩn trong ký ức những con người đã sống trọn vẹn suốt giai đoạn đó. Không phải để những lúc nhớ đến mà tự hào, nhớ đến là để không quên một thời khủng hoảng, đen tối của xã hội, nhớ để mà sống tốt hơn, để không bao giờ phải quay lại lần nữa. Người ta gọi đó là thời bao cấp. Những con người đầu đã bạc, nhìn lại một đời đi qua, chạnh lòng, một đời được mất, buồn vui, hạnh phúc. Để lúc nào đó nhớ về một thời khốn khó, mỉm cười. Tất nhiên, chẳng ai muốn quay lại những năm tháng khốn khổ. Những ai đã sống qua thời bao cấp đều có những kỷ niệm buồn vui. Có người giận dữ, nhưng cũng có người tự hào vì mình đã vượt qua được. Thời bao cấp chỉ hơn 10 năm, có những chuyện kể lại, thế hệ sau này không thể tin được. Chuyện xếp hàng mua lương thực, chuyện một chiếc lốp xe đạp phân phối cho 4-5 người, chiếc quần 5-7 màu lộ chỗ miếng vá. Chuyện chỉ biết ăn cơm đồn, loại lương thực tồn kho ẩm mốc, hàng chục bao gạo bọc một con sâu với ngôi khôi khô sẵn lát đầy lộ mọt. Ăn loại bo bo, bắp khô chỉ để làm đầy dạ dày, đánh lừa cảm giác đói. Vào thế nào thì ra cũng y như vậy. Thế hệ trẻ làm sao có thể hình dung được những ngày rồng rắn xếp hàng, một nét đặc trưng thời bao cấp. Dậy từ 3-4 giờ sáng trong những ngày mưa phùn rét mướt hay nắng đổ lửa, ra cửa hàng lương thực, đặt cục gạch hay chiếc dép giữ chỗ. Đợi vài tiếng đồng hồ đến phiên mình chìa sách tem phiếu hay mua sổ gạo cho cô màu dịch viên, lúc nào bộ mặt cũng cau có. Nhưng không phải ngày nào cũng may mắn để mình có thể mua được thực phẩm tem phiếu. Có khi đời đến lượt mình thì hết hàng, ngày mai lại thức dậy sớm, vội vã đặt cục gạch hay chiếc dép để giữ chỗ lần nữa. Thiếu thốn cái ăn, cái mặc là chuyện đương nhiên.
nhưng có chút ít để ăn, để mặc thì cũng chỉ gọi là bởi chất lượng hàng hóa lương thực quá kém. Mua được gạo hàng tháng đã mừng, mua được gạo ít ẩm mốc lại càng mừng hơn. Khoai sắn bo bo ẩm mốc là bình thường. Khi mọi người đều khốn khổ như nhau, lại thông cảm, chia sẻ cho nhau, cái đẹp của lòng nhân ái, tính cộng đồng không dễ gì tìm được trong xã hội ngày nay. Tuy nhiên, thời nào cũng vậy, vì đói nghèo nên không ít người cũng giành giật, đố kỵ, cướp bóc lẫn nhau. Người có cái ăn ngon, e dè nhìn người rách rưởi, sợ bị soi mói. 15, 20 năm sau, nghèo khổ dần bị đẩy lùi, có người sống tương đối đầy đủ hơn, có nhiều gia đình sung túc hơn, người ta quên dần nhiều thứ, tình người xa cách, lạnh lùng hơn. Nhiều người giàu có lại chê bai, coi thường, khinh bỉ những người nghèo khó. Ngày nay, ăn ngon, mặc đẹp, cuộc sống tiện nghi trong thời đại 4.0. Nhưng có người thế hệ thời bao cấp không khỏi rùng mình khi nghe ai đó nhắc lại. Nhưng có một điều chắc rằng phần nhiều những ai đã sống qua giai đoạn đó cũng phải luyến tiếc tình người mà ngày nay khó tìm thấy được. Có lẽ vì vậy họ dễ dàng chịu đựng và vượt qua những đói khổ. Tôi đã đi qua trọn vẹn những tháng năm đó, đã trải nghiệm bằng chính cuộc sống của mình, cảm nhận cái buồn, cái đau, cái thú vị mà thế hệ con em chúng ta không thể nào có được. Chỉ hơn 10 năm sau ngày đất nước thống nhất, nhưng không chỉ 10 năm khốn khó, nó kéo dài nhiều năm sau nữa. Không phải ai cũng đi qua thời bao cấp để ngày đổi mới và sau này đều khá giả, giàu có hay đủ ăn đủ mặc. Tuy không phải ăn cơm đồn gạo mốc, nhưng nhiều người đến bây giờ vẫn còn khốn khổ. Với lớp người trẻ, thế hệ sau này được nghe kể lại, họ nghĩ rằng chỉ có trong truyền cổ tích, chẳng có ấn tượng gì lớn trong suy nghĩ, ý thức của họ. Họ sống nhanh, sống vội, sống phô trương, đố kỵ, bon chen, chụp giật, vô cảm, không thiếu trong thế hệ trẻ ngày nay. Thậm chí, một số người đã từng sống trong những tháng năm đó, ngày nay nó đủ dư thừa, lại trở nên ích kỷ, tàn nhẫn, tham lam, độc ác, lỗ bịch. Họ quên đi đã có một thời mình sống như thế, quên đi tiếng khóc của đứa trẻ khát sữa, quên chiếc quần vá, chiếc áo nhăn nheo, chiếc chăn cũ rách, không ủ ấm hết mùa đông rét mướt. Họ quên những ngày thèm một bữa ăn no, những giọt mồ hôi nhọc nhằn đạp chiếc xe cũ cọc cạch băng qua con đường nhựa bốc khói ngày hè. Họ quên tình làng nghĩa xóm đùm bọc chia sẻ nhau. Họ có nhớ chăng là trong những bữa tiệc vui, thời khốn khó được kể lại như một câu chuyện phiếm. Họ tự cho mình là những chiến binh dũng mạnh đã chiến thắng quái vật như một vị anh hùng. Thế hệ sinh sau được sống trong văn minh, hưởng thụ vật chất đầy đủ, cơm no áo ấm, lại cứ tưởng cuộc sống nó vốn vậy, không thể khác. Đến khi họ hiểu ra cha ông họ đã từng có những tháng năm khốn đốn trong quá khứ 30-40 năm trước, họ đồng cảm, ngưỡng mộ, biết ơn sự chịu đựng vượt qua những năm tháng đen tối để họ có được ngày hôm nay. Nhưng không thiếu những người trẻ, họ nghi ngờ về những câu chuyện kể. Họ không tin và cho rằng đó chỉ là những câu chuyện khôi hài. Họ mỉa mai những người có đầu óc hài hước, sáng tác ra những tác phẩm chỉ để đọc cho vui. Hiện tại, nhờ có quá khứ, không ai có thể vứt bỏ đi quá khứ, thậm chí có khi lại bận rộn với nó. Bởi quá khứ lúc nào cũng đẹp, cũng buồn, có khốn khó, khổ đau hay hạnh phúc, sung sướng như thế nào thì quá khứ vẫn cứ buồn và đẹp. Thời gian bao cấp đã qua lâu lắm rồi. Với cái nhìn của riêng tôi, mỗi khi nhớ về tháng năm đó, cảm xúc vừa cay đắng, vừa buồn cười, vừa thương, muốn quên đi nhưng lại cứ nhớ. Tôi không đủ tư cách phán xét xã hội thời bao cấp,
Cũng không thể kể hết những khó khăn của đất nước và con người trong thời kỳ sau chiến tranh thống nhất đất nước như một nhân chứng. Những gì xảy ra với riêng tôi, với quý anh chị, với Quân, nhân vật chính trong tập truyện này, trong những năm đó có thể không xảy đến với người khác. Tập truyện này không đại diện cho tất cả mọi người đã sống trong thời bao cấp. Mỗi người có một cái nhìn và ký ức khác nhau, nên bạn đừng lẫn ký ức cái nhìn của tôi, của quý anh chị, của Quân là chung của mọi người thời bấy giờ. Có người sống lương thiện thường là đường đời chông gai, gập ghềnh khó đi, cho đến lúc gần cuối con đường nhìn lại buồn vui lẫn lộn. Từ lúc đầu xanh đến khi bạc tóc cũng chỉ là một thoáng qua. Nhớ về thời bao cấp như tua lại một cuộn băng cassette cũ, nghe lại một khúc ca buồn. Những câu chuyện tôi kể sau đây mượn cuộc đời Quân, nhân vật chính, chàng trai trẻ 20 tuổi đã sống trọn vẹn thời bao cấp ở phía nam đất nước, tiếp theo những năm mở cửa cho đến lúc bạc đầu. Như Lân kính chúc tất cả mọi người luôn được vạn sự cát tường. Xin cảm ơn đã